Tôi xin giới thiệu một cái hình thẻ cấp bảo vật quốc gia. Đây là chiếc môi đồng Đông Sơn. Nó còn hoàn chỉnh, mà tôi có cả đôi luôn, đều là còn hoàn chỉnh. Trên môi đồng này nó có các cái hoa văn hình học, thậm chí là cái tầng giữa nó còn có hình của chim lạc nữa. Rồi cái quán này có một người đàn ông đang ngồi ôm gối, ngồi thổi kèn. Mà theo cái tài liệu của Bảo tàng Việt Nam thì Bảo tàng lịch sử cũng có một chiếc môi đồng đúng như thế này, nhưng nó bị thủng rồi. Đặt tên cho nó là môi đồng Việt Khê, đào được ở thủy nguyên Hải Phòng trong mộ thuyền ở Việt Khê. Đấy, cấp bảo vật quốc gia đấy. Nhưng mà tôi có một đôi lành tích luôn, thậm chí là nó còn đồng, nó còn tốt. Thấy chưa? Không có méo mó, không có gãy ghét thế nào cả. Đồ đào như thế là có lẽ là phải 2-3 nghìn năm rồi mà còn nguyên si, rất mỹ thuật. Một người đang ngồi bó gối thổi kèn trên cán chiếc môi. Tôi có một chiếc tháp đồng từ thời Hùng Vương. Tháp đồng này còn hoàn mỹ, đầy đủ cả nắp. Trên tháp đồng này nó có hoa văn trống đồng, rồi có chim lạc, rồi là có các cái hoa văn hình học rất là nét, rồi là có 4 con bồ nông, 4 con chim bồ nông. Thì ngày xưa người ta quan niệm rằng chim, nhất là chim bồ nông một chim lạc, là vật tổ của dân tộc Việt, cho nên họ thờ cúng hoặc họ làm rất nhiều những cái mô hình những vật mà có hình tượng con chim. Đấy, cụ thể như chim lạc trên trống đồng, rồi là chim bồ nông đậu trên nắp tháp. Ở dưới thân tháp là rất nhiều tầng hoa văn, gồm có hoa văn hình học, rồi là có những cái thuyền người. Trên những chiếc thuyền người này có các chiến binh ở Đông Sơn đang hò reo, nhảy múa, rồi trong các cái cuộc săn bắt hoặc là trong lễ hội nào đó nha. Trên thuyền này có rất nhiều các chiến binh Đông Sơn đang đội mũ lông công, rồi cầm giáo, cầm mác nhảy múa. Rồi có các cái hoa văn về chim. Thế thì chim rõ ràng là vật tổ của dân tộc Việt rồi. Ở trên này đều thể hiện rõ ràng. Rồi có những hình cá sấu, mà ngày xưa người ta vẫn nói cá sấu là rồng cổ của Việt Nam, thì đều có cả. Tháp rất là nét, mà còn tốt nguyên si. Được chưa? Trước hết tôi xin giới thiệu cái bộ sưu tập về văn hóa Hùng Vương của tôi. Thì trong văn hóa Hùng Vương thì cách đây khoảng độ 4-5 ngàn năm rồi, thì độc đáo là có những cái đồ đá. Đồ đá thì đặc trưng nhất của văn hóa Hùng Vương chính là nha chương đá. Thì đây là tôi có 3 chiếc nha chương. Mà nha chương này, những cái nha chương này thì nhà nước cũng có khoảng độ 8 chiếc đã được công nhận là bảo vật quốc gia, hiện giờ đang trưng bày tại đền Hùng, bảo tàng Hùng Vương ở trên đền Hùng. Tôi có 3 chiếc còn lành nguyên si, đấy là thuộc về đồ đá. Sau đó đồ đá thì có thể đến là một số các cái đồ như là đồ đồng. Thì có thể là có những món đồ đồng nó thuộc văn hóa Hùng Vương, nhưng mà nói chung người ta hay gọi nó là đồ đồng Đông Sơn. Thì đây là một số các cái món đồ đồng Đông Sơn. Đây là con dao găm, nó gọi là kiếm ngắn văn hóa Đông Sơn. Đây hoàn mỹ, nó trên cái cán nó là một đôi nam nữ người Đông Sơn đang khoác tay nhau đứng, cho nên là nó rất đẹp. Đồ này là người ta đào được ở Hòa Bình.
Đây là một số các cái mác nha, nó là vũ khí chiến đấu của người Đông Sơn Hùng Vương ngày xưa. Trên này nó có rất nhiều những cái hoa văn như là thuyền người này, rồi là cá sấu, mà ngày xưa cá sấu này người ta coi nó như là cái con rồng thời Hùng Vương vậy. Còn đây là chiếc rìu đồng đúc, cũng là văn hóa Đông Sơn. Nó có hình dạng như là cái gót hài, như cái hài đấy, có gót có mũi rồi ở đấy. Rồi trên này hoa văn của nó gồm có cái hoa văn hình ngọc. Quả trám này người ta gọi là chung là hoa văn thổ cẩm, như là những hoa văn thổ cẩm trên quần áo của đồng bào dân tộc đấy. Rồi trên này nó có thuyền người. Trên một chiếc thuyền này có 2 chiến binh đang hò reo để săn bắt thú rừng. Ở dưới này là có con chó, rồi là 2 con hươu. Đây là cảnh chiến binh từ thời Đông Sơn dùng chó đi săn hươu. Đây người ta gọi là chiếc rìu đá chó săn hươu từ thời Đông Sơn. Nó còn hoàn mỹ, chán mục gỗ gãy và nó còn một còn nằm thế này. Còn đây là đôi vòng tay từ thời Đông Sơn. Vòng tay này họ làm bằng đồng đúc. Trên đôi vòng tay này, trên cái nền hạt hoa văn hạt lúa này, nó có đôi cóc. Thế thì đối với cóc trong cái văn hóa Việt, người ta thường nói là con cóc là cậu ông trời. Xưa kia theo cái truyền thuyết thì mỗi lần cóc kêu thì trời sẽ đổ mưa xuống để làm tươi tốt mùa màng. Đấy là cái văn hóa xưa, cho nên là người ta có rất nhiều những cái văn hóa mà thể hiện đuôi cóc này. Là dụ như trên trống đồng ở trên bảo tàng Hùng Vương có 5-6 cái trống đều có những con cóc ngồi trên mặt trống cả. Sau đồ đá, đồ đồng thì đến cái đồ gốm sứ, mà nổi tiếng cái đồ gốm của Việt Nam danh tiếng đã nổi tiếng trên thế giới, đó là gốm Hoa Nâu. Thì đây tôi có một cái thống gốm Hoa Nâu được bổ nhiều múi, khoảng 8 múi rồi đó. Trên vai có những cái tầng cánh sen, trên cái mặt cánh sen có những cái hoa văn nổi rất đẹp. Rồi là dưới này là các cái ô này được tạo tác bằng những cái cụm hoa sen rất đẹp. Đây là thống gốm Hoa Nâu từ thời nhà Lý, cao to mà đẹp. Mà hình như trong bảo tàng quốc gia cũng có một cái thống gốm Hoa Nâu này đã được công nhận là bảo vật quốc gia. Cái của tôi men còn đẹp, nó nhỏ hơn một tí thôi nhưng còn lành nguyên si và men còn rất đẹp. Tiếp tục theo về đồ gốm nữa thì ngoài cái thống gốm Hoa Nâu đấy, tôi còn có những cái thạp, người ta gọi là chum hoặc là thạp Lý Hoa Nâu cũng vậy. Đây là một chiếc thạp Lý Hoa Nâu cao 70 phân, men còn đẹp, còn lành nguyên si. Thế thì ở trong bảo tàng quốc gia cũng có một chiếc như thế này. Rồi bảo tàng ở Nam Định, Thành Nam cũng có một chiếc to cao như thế này, hoa văn cũng như thế này. Nhưng so sánh thì cái của tôi men còn đẹp hơn tất cả. Đấy, còn lành nguyên si rất đẹp. Còn kia là những chiếc thạp Hoa Nâu từ thời nhà Trần. Cái này có thể thời Lý, nhưng cái này là thạp Hoa Nâu thời Trần. Cả nắp phía dưới cũng khoảng độ 70 phân. Hoa văn là gồm có những cái hoa dây, hoa sen. Mà riêng cái thạp này là tôi lại có một đôi. Đây là một chiếc ở trong này, một đôi đầy đủ, nguyên vẹn, lành nguyên si mà có cả nắp. Còn ngoài ra thì có một số cái đồ gốm sứ của Trung Hoa thì là toàn những cái đồ mà còn lành nguyên si, mà đời của nó tương đối sâu, mà là những cái dòng sứ nổi tiếng từ thời nhà Nguyên, nhà Minh.
tôi đều có cả anh. Đấy. Rồi các cái đồ gốm nhỏ nhỏ thì ở bên này nó gồm có ấm này, các loại ấm gốm từ thời Lý, thời Trần, thời Lê, rồi những cái đồ chu đậu nha, đồ thời Lê. Đây là dụ như là đôi ông tễu này cũng là từ thời nhà Lê, cao đến 60 phân mà còn hoàn mỹ. Thì trong cái di sản của Việt thì về gốm thì là Lý, Trần, Lê là những cái tác phẩm gốm đã có tiếng trong nước Việt Nam và thậm chí cả trên thế giới. Thực tế tôi là một nhà sưu tầm mà đã tâm huyết sưu tầm đến hơn 50 năm rồi. Được sưu tầm được rất nhiều các cái món cổ vật di sản văn hóa của Việt Nam cũng như của thế giới. Thì tôi có giao lưu rồi, thì hiện nay thì chỉ còn bằng này thôi, nhưng mà tất cả những cái tác phẩm tôi giữ lại đều có giá trị lớn về kinh tế, về văn hóa, về lịch sử. Thế thì những bộ sưu tập lớn rồi như về đồ đồng Đông Sơn, rồi là đồ đá ngọc Phùng Nguyên, rồi là đồ gốm Hoa Nâu Lý Trần Lê, đồ là những đồ danh tiếng cả. Tiếp tục ra đây.